Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của bộ truyện Trở về từ lầm lỗi của tác giả Đức Bình. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Đầu đuôi việc đấy là tuy rất yêu Ngân, nhưng thỉnh thoảng hễ cứ bị lũ bạn bè đều chọc ngoáy về quá khứ của vợ, là về nhà không hiểu sao Sơn lại lên cơn ghen. Mà mỗi lần như thế, cậu này thường kiếm cớ để dằn vặt và chửi bới vợ cho bõ tức. Những lúc như thế, Ngân đều im lặng cắn răng chịu đựng và không bao giờ dám kêu ca hay dám oán trách nửa lời. Song Sơn cũng biết là trong lòng vợ mình cũng rất buồn và rất khổ tâm. Cho đến một hôm khi Sơn theo tốp thợ của cậu này đến xây bếp cho một nhà ở làng bên cạnh, thì chẳng biết bỗng nhiên trời xui đất khiến thế nào mà cái thằng Thạo chó chết, kẻ đã hại đời vợ Sơn, cũng đến đây để làm sơn tường ở đấy. Khi Sơn và thằng Sở Khanh vô tình bắt buộc phải giáp mặt nhau ở chỗ làm, thì cả hai người này đều lẳng lặng cúi đầu nhìn ra chỗ khác, ra vẻ không hề quen biết. Mặt khác cũng chỉ vì công việc nên Sơn Chập cũng phải cố nhịn cho qua, không để ý đến thằng này nữa, còn tập trung vào làm việc. Còn thằng chó đấy thì quá biết cái tính điên chập và dở hơi của Sơn, nên cũng cứ câm như hến, cặm cụi làm việc của mình, không dám ho he hay ý ới gì cả. Nhưng quả thật là ông trời vẫn không chịu buông tha cho Sơn. Thật không may yên ổn được có 2 ngày, thì đến trưa ngày thứ 3, chủ nhà đó lại giữ tất cả các loại thợ ở lại để ăn cơm. Đúng là các cụ nói cấm có sai, rượu vào lời ra, mà họa cũng từ cái miệng mà ra. Sau khi cơm nước xong xuôi thì tự nhiên Sơn Chập bị đau bụng và phải đi vệ sinh. Đen đủi thế nào, đúng lúc cậu ta đang loay hoay trong cái nhà vệ sinh ở ngoài vườn, thì thằng Thạo và một thằng thợ sơn nữa lại lọ mọ dắt nhau mò ra đái bậy ở ngay bên cạnh. Chắc tại vì đã uống quá nhiều rượu, lại thêm phần sĩ diện thích khoe mẽ, nên lúc đó tự dưng thằng Thạo lại bô bô đem chuyện của vợ Sơn ra kể lại với thằng cùng đi đái. Thế là thằng Thạo kia vừa đái tổ tổ, vừa dạnh dạng nói năng ra vẻ dân chơi. Còn bà nó chứ, mày có biết thằng Sơn Chập đang làm xây ở đây không? Nòm nó có vẻ tinh tướng ta đây, đi tù về thế thôi, chứ loại nó thì hay hò đéo gì. Dọa được ai, con Ngân vợ nó trước yêu tao đã bị tao chơi cho nát bét ra rồi. Thế mà cái thằng Chập này nó lại bỏ nhà ra đi để theo con phỏ ấy đấy. Thế có ngu không cơ chứ? Nói xong được thể, hai thằng này cùng cười ré lên như người lên cơn dại. Từ đầu đến cuối, Sơn ngồi trong nhà xí, giỏng tay lên nghe không sót một câu nào. Thấy nó dám đem vợ của mình ra làm trò cười cho thiên hạ nghe như vậy, thì hỏi làm sao mà Sơn Chập nhà ta chịu được. Thế là cậu này liền vội vàng kéo quần lên, định lao ra phang vỡ mặt con chó khốn nạn kia. Nhưng may cho thằng Thạo là cái cửa nhà xí lại bị kẹt không mở ra được, nên lại phải loay hoay mất một lúc, Sơn mới mở cửa ra được bên ngoài. Lúc đó hai thằng kia cũng đã đi vào trong nhà mất rồi. Thấy vậy Sơn Chập cảm thấy ức chế đến nỗi gần như phát điên lên, máu dồn hết lên não. Cậu ta vớ ngay lấy cây xà cày bằng sắt đang vứt gần đấy, sùng sục chạy đuổi theo. Nhưng có lẽ nhờ hồng phúc của tổ tiên nhà Sơn Chập quá lớn, hoặc là do cái số của cậu ta vốn dĩ không phải đi tù vì tội giết người do ghen tuông, mà cũng có khi là vì chính con chó Thạo Sở Khanh kia cũng chưa đến ngày tận số. Cho nên đúng vào lúc ấy thì lại có mấy người là bạn của anh chủ đến nhà chơi. Mà mấy anh này vốn làm ở bên công an huyện, đến cũng là để nhân thể xem mẫu sơn để mua về sơn nhà. Vì thế Sơn sợ là nếu không may xảy ra xô xát, nếu còn cố tình làm ầm ĩ lên, thì cũng chưa chắc làm được gì đối phương, mà người bị bêu xấu hổ và phải chịu thiệt chính là bản thân cậu ta. Vì vậy Sơn Chập lập tức trùng lại và lập tức buông ngay cái xà cầy đang cầm trên tay ra, lẳng lặng đến trước mặt của thằng Thạo và ghé sát vào rồi gằn giọng
nói rít qua kẽ răng vào tai thằng này. Còn mẹ mày chứ, mày cẩn thận với cái mõm chó của mày đấy, con chó Thạo ạ. Không là bố giết mày ngay bây giờ đấy. Biết điều thì theo bố mày đi ngay ra sau nhà để bố nói chuyện với mày. Vốn dĩ từ trước đến giờ, thằng Thạo này và bọn thanh niên trong vùng đều đã sợ Sơn Chập sẵn. Lại thêm giờ thấy Sơn Chập đã mặt tím ngắt lại, lại thêm mắt đang long lên sòng sọc, đỏ vằn toàn là những tia máu, nên thằng chó Thạo kia sợ đến rúm gió hết cả người lại, im thin thít, không hề dám hé răng nói lại nửa lời, mà chỉ biết líu díu đi sau, theo Sơn Chập đi ra vườn đằng sau. Vừa ra đến chỗ vườn sau nhà, Sơn Chập đã hùng hổ lao ngay vào, túm cổ tát luôn cho con chó khốn kiếp này mấy cái nổ cả đom đóm mắt, rồi tiếp tục nhảy vào và liên tục đấm với cả chân tay đá liên hồi, y như kiểu người ta đang hăng say giã gạo vậy. Tuy bị đánh khá đau, song tên khốn nạn kia chỉ biết cúi mặt xuống mà chịu trận, đứng yên chịu đòn mà không dám ho he bật lại. Đánh chán tay rồi, Sơn Chập mới ghé sát vào tai thằng Thạo rít lên như sắp ăn tươi nuốt sống. Mẹ con chó này, mày đã biết mày bị đòn vì tội gì chưa? Mẹ mày, sao mày lại dám đem vợ của bố ra để sỉ nhục như thế? Có phải mày định bêu bố hay là mày chán sống rồi có phải không? Thằng Thạo kia mặt cắt không còn giọt máu, lập cập quỳ xuống và lắp bắp nói không lên lời. Tôi biết tôi sai rồi, quá sai rồi. Tôi xin ông đấy, ông tha cho tôi. Còn tôi thề từ giờ tôi không dám nói linh tinh về chuyện của vợ ông với ai nữa đâu. Chứ mà ông còn đánh tôi nữa là tôi sẽ chết thật đấy. Tha cho tôi đi. Không hiểu sao khi nhìn thấy vẻ mặt hèn hạ của nó lúc đó thì tự dưng Sơn Chập lại lập tức kìm lại được. Xong cậu ta vẫn nói rít qua kẽ răng để đe dọa tinh thần đối phương. Con chó dãy chết này, khôn hồn thì cút ngay khỏi tầm mắt của tao, nhanh lên. Đừng để cho tao nhìn thấy cái mặt khốn nạn của mày nữa. Nhưng bố mày cũng nói thật là việc này cũng vẫn chưa xong đâu. Tao vẫn không tha cho mày đâu, mày cứ đợi đấy. Kiểu gì thì tối nay tao cũng đến tận nhà để xử mày. Kiểu gì trước sau bố mày cũng giết được mày, con chó khốn nạn ạ. Nói xong mặc cho Thạo khốn nạn kia vẫn quỳ ở đó mà chưa dám đứng dậy. Còn mặt của nó thì vẫn còn ngây đuốn ra vì sợ. Sơn Chập lững thững quay lưng vào và bỏ vào trong nhà. Sau đấy chắc là Thạo kia sợ quá nên tìm cách nói dối là bị đau bụng đột xuất, vội vàng ra lấy xe chuột mất tăm mất tích. Tối hôm đó sau khi đi làm về, thấy vẻ mặt rất khó coi của Sơn, Ngân cũng đã khéo léo tìm cách để dò hỏi nguyên nhân, nhưng Sơn lại làm thinh không nói gì cho vợ Sơn biết cả. Cơm nước xong xuôi, đợi lúc vợ đang mải cho con bú, Sơn lẳng lặng lể ra sau dắt con chọc tiết lợn vào bụng, hùng hục đạp xe đến nhà thằng Thạo. Đến nơi Sơn hùng hổ xông vào tận trong nhà để hỏi xem, xong cả nhà này đều bảo nó không có ở nhà, mà cái xe máy của nó vẫn đi hàng ngày cũng không thấy đâu. Hỏi mãi không được, Sơn Chập liền bỏ ra ngoài tìm chỗ để nấp, rồi âm thầm ôm dao ngồi phục ở ngay gần đấy để đợi nó về. Cứ vạ vật như thế cho đến mãi tận hơn 12 giờ đêm mà vẫn chưa thấy thằng khốn nạn này mò về. Thấy đợi thêm nữa cũng chỉ vô ích, Sơn Chập đành ôm cục tức mà lên xe bỏ về. Thấy chồng về muộn mà vẻ mặt lại hầm hầm tỏ ra rất tức tối, Ngân chỉ dám nhẹ nhàng hỏi nhỏ: Anh đi đâu mà về muộn thế? Có việc gì không anh? Đang sẵn bực tức vì không tìm được để xử lý thằng Sở Khanh kia, thế là bao nhiêu sự nhục nhã ê chề vì ghen tuông vốn đã dồn nén trong người Sơn Chập lại được dịp bùng lên. Cậu ta nghiến răng táng luôn cho vợ mình một cái bạt tai nảy cả đăm đóm mắt ra ngoài, rồi cay cú rít lên: Còn bà nó chứ, chỉ tại vì mày nên mới để cho bố mày phải nhục nhã như thế này đây. Tao thề với mày là tao sẽ giết cho bằng được cái con chó Thạo khốn nạn kia. Còn mày thì khôn hồn cút ngay mẹ mày đi cho khuất mắt tao. Đừng để tao nhìn thấy mặt nữa, mày có hiểu không? Thấy tình cảnh như thế, biết là lỗi tại mình mà ra, nên Ngân cũng không dám cãi nửa lời, chỉ biết khóc lóc và xin chồng bỏ qua cho mình. Nhưng lúc ấy máu điên đã nổi lên, khiến Sơn Chập không sao kiềm chế được và mất đi ý chí. Thấy vợ càng van xin, Sơn Chập lại càng có cớ để phát rồ lên. Thế là cậu ta vồ ngay lấy vợ,
rồi điên cuồng lấy điếu thuốc đang hút dở, liên tục dúi vào các đầu ngón tay của vợ. Kiểu đòn tù khốc liệt và nghiệt ngã này là do ông em Sơn học được của chính tôi từ lúc còn ở với tôi trong trại. Phải đến khi thấy vợ phải kêu thét lên vì đau, Sơn Chập mới chợt bừng tỉnh, thì các đầu ngón tay của vợ cậu ta đã bị phồng rộp hết cả rồi. Quá ân hận mà không biết ăn nói như thế nào. Thế là Sơn bèn vội vàng ném điếu thuốc xuống đất, lao ra bể và cứ thế múc nước dội liên tục vào đầu. Còn Ngân thì chỉ biết chạy ra giường ôm lấy cô Quyền, nằm thổn thức và thút thít khóc một mình ở bên cạnh. Phải mất một lúc lâu, đến khi cái lạnh do dội nước đã ngấm vào người, thấy đầu óc đã thật tỉnh táo lại, Sơn mới lẩm lũ đi vào, thay quần áo rồi lên giường ngủ. Nhưng suốt đêm hôm đó, Sơn cũng cứ nằm trợn mắt lên nghĩ lung tung trằn trọc cả đêm. Mãi đến khi đã gần sáng, đến lúc mệt quá, cậu ta mới chịu thiếp đi. Hôm sau mãi đến tận quá trưa thì Sơn Chập mới tỉnh ngủ dậy. Thấy mồm miệng thì khô khốc, còn đầu thì đau như búa bổ. Nhìn quanh thì lại không thấy vợ và cô Quyền đâu cả. Lúc đầu vẫn cứ tưởng là vẫn như mọi ngày, vào buổi sáng Ngân sẽ gửi con ở nhà bà ngoại rồi đi làm. Sơn cũng chẳng thèm để ý đến chuyện hai mẹ con nhà này vắng mặt, nên yên tâm đạp xe đến chỗ làm, xin chủ thầu cho nghỉ rồi về nhà nằm tiếp. Nhưng đến khi tối mịt mà vẫn chưa thấy Ngân đưa con về thì Sơn Chập mới bắt đầu thấy lo lắng. Thế là cậu này liền phi về hai bên nội ngoại để tìm, nhưng không thấy. Cậu ta lại tìm đến nhà mấy cô bạn thân của vợ để hỏi, song không có ai biết mẹ con Ngân đi đâu. Thấy vợ con tự nhiên bỏ đi mất tích, lại do thương con, nên Sơn Chập gần như phát điên. Trong lúc mất bình tĩnh, cậu ta lại quay sang quy hết tội cho thằng Sở Khanh khốn nạn kia. Thế là Sơn Chập lại dắt dao lọ mọ đến nhà tìm thằng Thạo. Nhưng khi đến nhà thằng này thì lại chỉ gặp được mẹ và anh của nó. Hai người này đều bảo là không biết vì sao mà sáng nay thằng Thạo kia đã đi khỏi nhà từ sớm, ngay đâu là đi lên thành phố để xin việc làm. Thấy thế Sơn Chập hiểu ngay ra vấn đề, là do thằng này sợ bị cậu ta tìm đến để trả thù, nên đã nhanh chân trốn luôn đi từ trước rồi. Gặp phải tình cảnh như thế, Sơn cũng không biết phải làm gì nữa, nên suốt đêm hôm đó cậu ta cứ lang thang phục ở gần nhà con chó đấy. Nhưng thằng Thạo thì vẫn biệt tăm tích, không thấy ló mặt ra nữa. Đến tận tờ mờ sáng hôm sau, Sơn mới mệt mỏi bò về nhà, triệu chạo nhai hết một gói mì tôm sống rồi lăn ra ngủ. Cứ như thế suốt 4 ngày liền. Ban ngày Sơn đi dò hỏi tin tức của vợ con, còn tối thì lại vác dao đi tìm thằng Thạo kia. Nhưng suốt mấy ngày trời, vợ con của Sơn Chập vẫn bặt vô âm tín. Còn thằng Thạo thì có người mất, nhìn thấy ở dưới huyện Lỵ chỗ Thái Thụy. Xong khi mò đến tìm thì không thể nào tìm được, vì không có địa chỉ đích xác, nên Sơn cũng đành phải tạm gác chuyện này để chỉ chú tâm vào việc tìm mẹ con Ngân. Đến chiều ngày thứ 5, kể từ ngày Ngân đem con bỏ đi, may sao Sơn Chập lại chợt nghĩ ra một chuyện rất quan trọng. Đó là ngoài những chỗ mà cậu ta đã tìm thì cậu ta vô tình bỏ sót chưa tìm. Đó chính là nhà bà ngoại của Ngân. Bà cụ này hiện vẫn sống một mình ở tận Phù Cừ. Nguyên do là vị cụ ông là liệt sĩ, còn 3 người con gái lại lấy chồng xa, nên không có ai ở cùng mẹ. Mẹ vợ Sơn chính là người con thứ 2 của bà cụ. Đoán chắc là vợ đã tìm về chỗ bà ngoại để nương náu. Sơn Chập bèn nhờ người chở ra bến rồi nhảy xe khách tìm đến đấy. Nhưng đến nơi lại không gặp mẹ con Ngân ở đấy. Hỏi ra thì cụ ấy bảo, đúng là mẹ con cái Ngân có về đây thật và có ở lại với cụ ấy mấy hôm. Nhưng mà vừa nãy tầm 3 giờ chiều lại vừa mới bế cháu ra bắt xe để về nhà bố mẹ đẻ của Ngân rồi. Thấy thế Sơn vội vàng móc ví và dúi vội vào tay cụ mấy đồng để biếu cụ ấy một ít tiền, rồi lại hớt hải chào và xin phép nhảy ra xe ôm bắt xe quay về luôn. Khi xe vừa cập bến thì cũng đã sẩm tối. Vừa xuống xe, Sơn vội vàng vẫy một chiếc xe ôm phi luôn vào nhà vợ. Đến nơi trả tiền xe ôm xong, Sơn chẳng nói chẳng rằng lừ lừ đi vào. Thấy con rể mặt hầm hầm,
Mẹ vợ của Sơn vốn đang đứng ở cửa nhìn thấy, vội vàng chạy ra, túm tay giữ lại và cất giọng xin xỏ. Mẹ xin con, Sơn ơi, con cứ bình tĩnh đã. Có gì thì từ từ vợ chồng bảo nhau. Con vào nhà để nói chuyện đã. Chứ hai mẹ con nó cũng vừa về đến đây. Bố mẹ cũng chưa kịp hỏi gì, nên cũng chưa rõ đầu cua tay nheo như thế nào cả. Nhưng Sơn vẫn bỏ ngoài tai, lầm lũi xô mẹ vợ ra rồi đi thẳng vào bên trong, mặc kệ cho bà ấy vẫn cứ lăng nhăng léo đéo chạy theo, luôn mồm giải thích với cả trình bày. Vào đến nhà thấy mỗi mình vợ đang đứng chỗ bàn uống nước, còn thằng Quyền thì lại không thấy đâu. Vốn đã xa con mấy ngày trời, nên nói thật là lúc đấy Sơn nhớ thằng bé lắm, chỉ mong được gặp con cho đỡ tủi thân. Nên khi không nhìn thấy con, đầu Sơn bỗng căng lên như dây đàn, không giữ được bình tĩnh nữa. Sơn hùng hổ sấn tới, chỉ tay vào mặt và quát hỏi Ngân. Con kia, con tao đâu? Mang ngay thằng bé ra đây cho tao. Còn với mày thì muốn đi đâu sống chết thế nào mặc kệ mày. Thấy Sơn ra dáng hung hăng như thế, vợ cậu ta chỉ biết tái xanh mặt lại và lý nhí trả lời. Anh đừng nóng như thế. Con ở đây chứ ở đâu. Chỉ là ông ngoại vừa bế nó sang hàng xóm chơi tí thôi. Đã sẵn ấm ức và bực bội mấy ngày liền vì lo cho con, nghi gia đình nhà vợ đã cố tình định đem thằng Quyền giấu đi không cho gặp mặt con, Sơn chập điên tiết lao vào tiện tay túm tóc và táng luôn cho vợ một cái tát nổ cả đom đóm mắt. Thế là con run xéo mãi cũng quằn. Ngân giằng khỏi tay Sơn, bỏ chạy ra sân ôm mặt khóc tu tu, vừa khóc vừa nức nở. Sao lại có loại người vũ phu như thế cơ chứ? Vợ mình cũng đánh, mà vợ cũng là người, chứ có phải là con chó đâu. Mà cũng tại anh đuổi em đi thì em đi. Bây giờ nếu đã không ở được với nhau thì chia tay. Còn con là do em đẻ ra, em có quyền nuôi. Anh không thể bắt con em đi đâu được. Bị vợ dội cho gáo nước lạnh vào đầu, Sơn cay múi lao ra và thêm luôn cho vợ mấy cái nữa. Thấy con bị đánh, mẹ vợ xót con, nhảy bổ vào giữ tay Sơn lại. Bà gào lên để gọi bố vợ Sơn về. Ông Tiêu ơi, ông Tiêu, ông về ngay đi. Không là thằng Sơn nó đánh chết con Ngân rồi. Chị Hào, chị dâu của Ngân đang loay hoay gội đầu ở giếng, thấy thế cũng hớt ha hớt hải chạy vào túm lấy người Sơn quát lên. Chú Sơn, chú thôi đi, đừng có mà láo. Có gì còn bố mẹ đứng ra giải quyết. Sơn cũng chẳng cần biết trên dưới gì nữa, trợn mắt hùng hổ giằng ra tát cho bà chị dâu lắm mồm kia một cái như trời giáng. Chị này bị trúng đòn đau quá, vội vàng lỉnh mất vào trong nhà. Đúng lúc ấy ông Tiêu lại vừa te te bế cô Quyền chạy về đến nơi. Vừa giáp mặt nhau, ông đã chỉ mặt Sơn mà quát. Mày cút khỏi nhà tao không có loại con rể như mày. Sơn chập cũng không thèm nói năng gì, mà chỉ lừ lừ xông tới, tiện tay giằng luôn lấy thằng Quyền và ôm con vào lòng. Thấy thế ông Tiêu bèn kêu ầm lên. Ôi bà con ơi, mọi người gọi công an xã hộ tôi với. Có người vào nhà tôi để ác báo tại gia đây này. Rồi hùng hổ xông vào, định giằng lại cô Quyền ở trên tay Sơn chập, làm cho cô cháu Quyền nhà mình cứ tưởng là hai bố con Sơn đánh nhau, nên cô cháu sợ quá khóc thét lên nèn nẹt. Tiếng khóc của đứa bé không khác gì như đổ thêm dầu vào lửa, làm cho cái đầu đang bốc hỏa của Sơn trở nên không thể nào kiểm soát được nữa. Thế là Sơn xông tới đạp thẳng một phát vào người bố vợ. Đòn đánh này không may lại trúng ngay vào giữa bụng dưới, làm ông bố vợ kia ngã lăn quay ra sân và kêu khóc ầm ĩ lên. Thấy ồn ào, hàng xóm ở gần đấy kéo đến rất đông, thấy xô xát đều xông vào can, ôm giữ Sơn lại. Lại có đứa nào đó đã rất dối hơi chạy đi báo cả cho công an xã thì phải. Nên khi Sơn chập vừa bế thằng Quyền đi ra đến cổng, thì hai công an xã cũng vừa đèo nhau đi tới đó. Thấy Sơn đang bế con xăm xăm lao ra, hai bố công an viên lập tức lao vào túm vai giữ lại, yêu cầu cậu ta phải theo họ về trụ sở để làm việc. Vốn đã đang bức xúc sẵn, Sơn chập to mồm hùng hổ chửi luôn. Còn bà hai thằng chúng mày chứ? Đây là bố đến đòi con của bố, chứ có tội tình gì mà mày làm việc với chả không làm việc, định bắt với chả bớ. Bố mày dí mùi vào làm việc với chúng mày đấy, xem bọn mày làm đéo gì bố mày.
Vừa chửi, Sơn Chập vừa hung hăng xô đẩy hai người công an để tìm cách thoát đi. Vì bị Sơn chống đối hăng quá nên cũng phải mất một lúc vừa dỗ dành vừa cưỡng chế thì các bố đấy mới đưa được cậu ta về trụ sở để làm việc. Về đến trụ sở, Sơn vẫn ngoan cố và không chịu làm việc, mà vẫn tiếp tục liên mồm chửi tục và thách thức. Nên bên công an xã đành phải đem thằng Quyền giao lại cho mẹ nó. Còn Sơn Chập thì bị khóa tay, đưa sang hội trưởng xã để nhốt ở đấy. Một lúc sau bố mẹ của Sơn mới biết tin, cũng hớt ha hớt hải chạy đến nơi. Vì bố Sơn vốn là người rất có uy tín ở trong xã, nên bên công an cũng rất nể. Đợi cho ông cụ dàn xếp với bên nhà thông gia xong xuôi, bên công an mới đồng ý thả Sơn Chập ra, nhưng lại bắt cậu ta phải xin lỗi nhà vợ. Xong cậu ta lại vẫn cứ ngoan cố không chịu nghe, mà chỉ tự đi ra và cùng với mẹ của mình đi luôn về chỗ nhà trọ. Về đến nhà trọ, mẹ Sơn phải hạ giọng ngọt nhạt dỗ dành mãi, thì một lúc lâu sau cậu mới chịu hạ hỏa. Nhưng cũng phải cố gắng đợi cho đến khi Sơn đã thật bình tĩnh lại, hai mẹ con họ mới đèo nhau đi về nhà của bố mẹ đẻ cậu ta. Khi Sơn và mẹ bước vào thì đã thấy bố mẹ vợ và bố Sơn đang ngồi nói chuyện trước ở đó. Hai vị này đang có vẻ rất hăng hái, thi nhau kể tội của Sơn với bố đẻ của cậu ta. Vừa thấy ông em tôi ló mặt vào, ông bà Nhạc đã vội im bặt và len lén đưa mắt nhìn với vẻ sợ hãi. Còn bố Sơn thì ra lôi tay ấn vai bắt cậu ta ngồi xuống ghế và bảo: người ta đến đây để yêu cầu mày ly dị với cái Ngân đấy. Thì ý của anh như thế nào thì rõ ra, cho tôi và mẹ anh cùng với ông bà bên đây và cái Ngân cùng biết, để chúng tôi còn liệu. Chứ trước đây hai anh chị đã vượt mặt chúng tôi, tự quyền lấy nhau và về ở với nhau, nên bây giờ hai đứa cũng phải tự mình đứng ra mà giải quyết. Chứ mấy người chúng tôi cũng chịu, không giải quyết được việc này đâu. Đợi bố nói xong thì Sơn cũng cứng rắn trả lời luôn: đây là việc của cá nhân con, bố mẹ cứ để con tự đứng ra giải quyết, chứ con không để cho bố mẹ dính dáng vào việc này đâu. Thấy Sơn Chập hung hăng nói như thế thì cả bốn ông bà kia cũng chỉ biết cúi đầu xuống mà thở dài rồi quay đi, chứ tuyệt nhiên không ai dám ý kiến ý cò gì nữa. Sơn quay sang hỏi Ngân: tao hỏi thật, thế bây giờ mày định thế nào? Thích gì cứ nói trắng phớ mẹ nó ra, để tao còn tìm cách giải quyết cho. Không hiểu sao trước nay bình thường Ngân tỏ ra rất hiền lành và cam chịu, vậy mà lúc đấy lại tỏ ra vô cùng cứng rắn. Sơn vừa nói dứt câu thì Ngân đã ung dung trả lời với vẻ rất bình thản: em cũng nói thật, em đã suy nghĩ rất lâu rồi. Cứ sống với nhau kiểu này thì có lẽ em và anh không ở được với nhau đâu. Anh nghĩ xem, trước đây anh cũng đã yêu mấy người rồi, thì em cũng yêu, mà sao anh cứ giày vò nhau mãi như thế làm gì? Suốt ngày anh ghen tuông với quá khứ của em, cứ chỉ cần bị người ta kích bác về chuyện tình cảm trước đây của em là anh lại không chịu được, lại về nhà hành hạ vợ con. Thôi, nếu đã thế thì mình cứ ly dị nhau là xong. Nghe vợ nói thế, Sơn Chập tức tối gầm lên: còn mẹ mày chứ, tưởng thế nào chứ mày đã nói như thế thì tao cũng đéo cần gì nữa. Mày về viết đơn đi, rồi đem sang đây tao ký cho. Con và tiền nong đồ đạc mày cứ giữ lấy, tao cho mày hết. Còn bây giờ thì mày và bố mẹ mày lập tức bước ra khỏi nhà tao. Chậm một bước thì đừng có trách tao là không báo trước. Chắc vì quá hiểu tính tình nóng nảy của Sơn Chập, nên ngay sau đó Ngân và bố mẹ vội vàng chào bố mẹ Sơn rồi líu díu dắt nhau về luôn. Còn Sơn thì ngay sau đó cũng lặng lẽ bỏ ra ngoài, âm thầm tếch luôn về chỗ nhà trọ. Mà nghĩ lại thì cũng buồn cười. Trước đây hai đứa này đến với nhau một cách âm thầm lặng lẽ, nhưng đến khi chia tay thì lại ầm ĩ đến nỗi không thể nào tả được. Hôm sau Ngân đem đơn đến cho Sơn Chập ký, rồi đem nộp ra tòa án huyện. Sau mấy lần hòa giải lấy lệ, tòa xử cho hai vợ chồng Sơn Chập được thuận tình ly hôn. Vì tài sản chung không có nên cũng không phải phân xử gì hết, vì có gì đâu để mà xử cơ chứ. Còn về cháu Quyền thì họ giao cho mẹ nó nuôi, còn Sơn thì phải có trách nhiệm trả tiền nuôi con cho đến khi đứa bé đủ 18 tuổi. Chia tay xong mẹ con Ngân về ở nhà ngoại, còn Sơn Chập thì vẫn một mình ở nhà trọ. Mẹ Sơn Chập vì xót con nên cũng nhiều lần tìm đến bảo về, nhưng Sơn lại không chịu nghe.
Từ đó Sơn Chập cứ một mình một cõi, rồi thì liên tục ăn uống thất thường, đi về bất định. Cơm bữa có bữa không, nhiều khi chỉ cần một gói mì tôm thế là cũng xong bữa. Còn nhà cửa thì lúc nào cũng bừa bãi ngổn ngang như một cái chuồng lợn. May mà mẹ Sơn vẫn thương cậu ta, thi thoảng lại giấu bố cặm cụi mò đến chỗ cậu ta thuê trọ để dọn dẹp và nấu nướng hộ. Đúng là khi con người ta chán nản và buồn bã thì đó là cơ hội tốt nhất để dòng máu giang hồ trong người trỗi dậy. Ở một mình chỉ được một thời gian ngắn, Sơn Chập quay ra tụ tập, lôi 6 đứa đàn em nữa về chỗ trọ của mình để ở cùng. Vậy là sau đó, bình thường thì hàng ngày bọn này xuống chỗ bến cát để làm luật và xin đều tiền của cánh lái xe và chủ thầu ở đó. Còn đến lúc bết bát quá, lại rủ nhau đi đòi nợ thuê, không thì đi chợ hoặc phi chim, tức là đi rình mò móc túi hay là ăn cắp xe của người ta. Mà đã là bộ đội thì phải chấp nhận thương binh. Thi thoảng Sơn và đàn em lại phải va chạm với các băng nhóm khác trên cùng địa bàn. Do tụi Sơn tuy chỉ có 7 anh em, song toàn bộ lại là bộ đội chiến, nên các ổ nhóm khác đều phải kiêng dè, không dám va chạm trực diện. Còn các cơ quan chức năng thì coi bọn Sơn như cái gai trong mắt cần phải nhổ, liên tục cử người ngầm theo dõi, giám sát nhất cử nhất động, tìm mọi cách để triệt hạ và xóa sổ tụi Sơn. Mặt khác, do các đại ca có số má và có máu mặt quanh vùng đều muốn chiêu mộ nhóm của Sơn về làm tay chân, nhưng bọn Sơn Chập lại cương quyết không nghe. Thành thử có vài đại ca giả mặt, giở trò cấu đít và giật dây bên công an, ngầm cho người báo tin cho công an để hại tụi này. May là dạo đó Sơn Chập và đám đàn em vẫn luôn đề phòng cẩn thận, nên tuy rất nhiều lần bị Sở Cẩm điệu lên trụ sở, song vì lần nào cũng đều không đủ căn cứ để xử lý, cho nên hầu như chỉ bị xử phạt hành chính rồi thả cho về. Thấy tình hình nóng quá, chỉ sợ không may mà dính án thì lại chỉ có nước lại ăn cơm cân áo số. Đám đàn em của Sơn đành phải âm thầm tách ra, rồi quay trở lại mạnh ai người ấy sống. Trong đám này Sơn Chập chỉ giữ lại duy nhất có mỗi thằng Nam Bụi ở lại, vì nghĩ nó là đứa đàn em mà cậu ta tin tưởng nhất. Nhưng không ngờ đó lại là một kẻ rất khốn nạn. Tuy là ở sát cánh cùng với Sơn Chập, song Nam Bụi lại dám cả gan bắt tay và đi đêm với một đại ca đã từng có ân oán rất nặng nề với Sơn Chập là Tuấn Cải. Rồi sau đấy theo sự sai khiến và chỉ vẽ của Tuấn Cải, định đưa cậu ta vào chồng để làm hại Sơn. Dạo đó Nam Bụi về to nhỏ, tìm mọi cách rủ rê xúi bẩy đưa Sơn Chập sa vào con đường nghiện ngập. Nhưng may là mạng Sơn quá lớn, cho nên chưa kịp thực hiện mưu đồ thì cả Tuấn Cải và Nam Bụi đều đã bị bắt vì tội mua bán hàng trắng, khi hai đứa này đang trên đường đem hàng từ Hải Phòng về để bán. Thật ra Sơn Chập cũng không hề hay biết về việc mình bị Nam Bụi phản phúc, nhưng may sau, nhờ có một cô em trước đây làm đàn em của Tuấn Cải bí mật nói ra với Sơn, thì cậu này mới biết. Tuy vụ đó Sơn may mắn thoát được kiếp nạn, nhưng đến tận bây giờ mỗi khi nghĩ lại, Sơn Chập vẫn còn cảm thấy tóc gáy dựng hết cả lên vì sợ. Kể đến đây Sơn Chập cười hì hì và quay sang phía tôi gật gù, ra chiều rất đắc ý. Thấy suốt từ nãy đến giờ toàn thấy cô em kể chuyện của nó, không thấy nhắc gì đến chuyện của Ngân và đứa con. Tôi thắc mắc bèn quay sang hỏi Sơn. Thế trong suốt thời gian ấy vợ con của mày sống ra sao? Chứ nghe mày kể nãy giờ tao thấy tội cho cháu Quyền quá. Thế là sau khi chia tay với Ngân xong, mày có chu cấp đầy đủ cho mẹ con nó không đấy? Có để hai đứa chúng nó thiếu thốn gì không? Chứ bản thân anh thấy gia đình đổ vỡ và bố mẹ ly tán thì lũ trẻ con vô tội mới là những kẻ thiệt thòi nhất. Mà thấy mày kể như thế thì bỏ vợ xong, ông lại toàn cứ lang bạt suốt như thế, thì thời gian đâu mà để ý đến vợ con. Nghe tôi hỏi thế, Sơn gân cổ lên cãi ngay. Đại ca cứ hay nói đùa, nói oan cho em. Nói thật với anh, tuy em chập cheng thế thôi, chứ em cũng thương con lắm chứ. Từ lúc bỏ nhau tháng nào em cũng tranh thủ đến thăm cu Quyền một vài lần. Lắm khi hứng lên, em còn xin phép vợ vào nhà ngoại
đón con về chỗ nhà trọ của em để ngủ cùng cho đỡ nhớ. Còn tiền chu cấp hàng tháng thì không phải nghĩ. Sơn kể ngoài tiền đóng góp theo phán quyết của tòa, thi thoảng khi trúng quả với được món hời lớn, Sơn đều cắt ra một ít để dúi thêm cho Ngân để thêm tiền nuôi con. Thêm nữa là được cái ông bà nội cũng thương cháu, thi thoảng bố mẹ Sơn lại đem đồ ăn, nhiều khi còn cả tiền mặt đến nhà ngoại để cho cháu Quyền nữa. Đúng là các cụ nói chẳng sai, máu chảy ruột mềm, máu chảy đến đâu thì ruổi bâu đến đấy. Nói chung là tuần trăng nào mà chẳng có nước mắt. Chưa bao giờ Sơn và bố mẹ cậu ta để hai mẹ con cu Quyền bị thiếu thốn một thứ gì cả. Thấy Sơn Chập nói thế, tôi cũng cảm thấy đỡ lo cho vợ con nó. Nhưng tôi vẫn cố khéo léo hỏi thêm. Mày làm thế anh cho là đúng. Đấy là lo cho con mình, chứ có phải lo cho con hàng xóm đâu mà phải tính toán. Nhưng anh hơi tò mò tí, anh hỏi thật. Thế là mày đã thực sự gặp con, còn gặp vợ thì không hả? Ông lại cứ chỉ thích nói dối cho nó sang mồm, chứ nghe mày kể anh thấy nó có vẻ không hợp lý một tí nào cả. Không ngờ Sơn Chập lại cũng thật thà đáp ngay. Bác lại cứ bỡn em. Lúc đó bọn em chia tay chỉ là vì bất đắc dĩ. Chỉ tại dạo đó tại em ngu dốt và dở hơi, lại hay ghen tuông vớ vẩn thôi. Chứ thật ra là hai bọn em có ghét bỏ gì nhau đâu. Nên sau khi ly hôn xong, em và Ngân vẫn thường xuyên gặp nhau, nhưng toàn là ở chỗ làm của cô ấy thôi. Vì nói thật là ông già vợ là vẫn có ác cảm với em, nên vẫn luôn tìm cách ngăn cản bọn em gặp nhau. Cứ thấy bóng em đến trước cửa là đã vội vàng đuổi vợ em đi chỗ khác để không cho gặp. Rồi lần nào mà ông ấy chả ra lườm ví nguýt, tỏ thái độ với em cơ chứ. Sơn còn kể thêm là dịp đó bố vợ cậu ta còn tìm chỗ mai mối để định gả chồng cho Ngân nữa. Nhưng sợ Sơn lại không chịu nghe, mà vẫn cứ ở vậy để nuôi con. Lần nào gặp nhau, Ngân cũng khóc, dặn Sơn phải cẩn thận, vì lo cậu ta bị người khác xúi bẩy và lợi dụng. Chẳng may mà dính vào pháp luật thì rồi lại tù tội nữa thì đến khổ với bố mẹ. Được đà tôi càng trêu giả. Thì thế là cứ cho là ông chỉ gặp vợ thôi chứ không làm gì. Thế nhưng đợt đấy lại không có cô em xinh tươi nào định về làm vợ hai của Sơn Chập hả? Biết là bị trêu, Sơn Chập cười hề hề kể ngay. Có chứ anh, còn có rất nhiều nữa là đằng khác ấy chứ. Nói thật là đẹp trai và bản lĩnh như em, nếu không có gái theo thì mới lạ, chứ nếu có gái theo thì lại là quá bình thường. Đầu tiên là cái thơm em họ của một đứa đàn em của Sơn Chập. Nhưng vừa mới qua lại được vài bữa thì bố mẹ con bé tưởng Sơn bị vợ bỏ mót lấy vợ quá. Thế là hai mẹ con nhà đó rồng rắn kéo nhau đến nhà Sơn đòi cưới. Xong khi biết chuyện thì cả bố và mẹ Sơn đều kịch liệt phản đối. Đợi bên kia trình bày xong, mẹ Sơn vui vẻ chạy đi lấy mấy cái ảnh của Sơn chụp chung với mẹ con Ngân ra để khoe. Bà cụ còn dí dòm bảo: đấy là vợ chồng Sơn chỉ giận dỗi và cãi nhau qua loa tí thôi, chứ đã có ai đồng ý cho hai đứa này bỏ nhau đâu. Nên gia đình chưa hề có nhu cầu lấy thêm vợ lẽ cho Sơn. Sau đấy để cho thêm chắc ăn, mẹ Sơn còn tế nhị khoe khéo là bố mẹ Sơn đang chuẩn bị sang nhà thông gia để đón mẹ con Ngân về ở cùng. Nghe mẹ Sơn nói xong, hai mẹ con cô bé Thơm kia đều mặt cắt không còn giọt máu nào nữa. Thế là bà kia đành vội vàng xin phép rồi kéo con gái chạy mất cả dép và không thấy quay lại nữa. Sau chuyện cái Thơm thì cũng còn có thêm mấy đứa con gái khác nữa. Nói chung là mấy cô này đều rất trẻ và xinh xắn. Tất cả lại cũng đều có ý định mon men lại gần và ơi với Sơn. Nhưng sau đó cũng đều bị bố mẹ Sơn lần lượt tìm cách dẹp cho im phăng phắc. Không những thế, có lần ông bà còn gọi Sơn về và nói thẳng vào mặt là đời này các cụ ấy chỉ có một đứa con dâu duy nhất là cái Ngân thôi, chứ còn những đứa khác thì đừng hòng bước chân vào cái nhà này nữa. Kể đến đây Sơn vừa cười vừa hỏi tôi: đấy anh xem, sao lại buồn cười thế cơ chứ? Không biết tại sao mà bố mẹ em lại toàn làm những cái điều oái oăm như thế. Thì hỏi rằng em có lấy vợ nữa thì cũng làm sao mà lấy được. Có lẽ là tại duyên phận của em và Ngân kiếp này nó phải như thế. Có muốn tránh thì cũng không tránh được, mà chỉ là tan hợp rồi lại hợp tan thôi anh nhỉ. Nghe Sơn kể chuyện sau ly hôn của mình, tôi thấy vừa thương lại vừa buồn cười.
nhưng lại vẫn muốn nghe kể tiếp, nên lại giục giã cậu ta kể tiếp. Thế rồi sau đó mọi việc xảy ra như thế nào? Kể tiếp cho anh nghe xem nào, để xem cái kết của thiên tình sử này của mày với Ngân kết cục như thế nào. Kể luôn đi, sốt ruột lắm rồi đấy. Vậy là Sơn lại kể tiếp. Sau khi thằng Nam Bụi dính án, chỉ còn lại trơ vơ mỗi mình Sơn. Mà không những thế, cậu ta lại bị công an để ý, cho vào sổ đen và theo dõi rất gắt gao. Thế là sợ bị bắt, và lại có cố tình bám trụ thì cũng không làm ăn được. Nên qua một đứa bạn tụ quê ở thành phố Dệt giới thiệu, Sơn Chập lang thang lần sang Nam Định, về đầu quân dưới trướng của một đại ca dưới đất Giao Thủy tên là Hoan Cần, để đi làm bảo kê tuyến cho các đoàn xe chạy miền Trung và móng cái của nó. Mà đã làm bảo kê tránh sao được chuyện phải đâm chém và va chạm. Nhưng cũng chỉ vì lúc ấy Sơn Chập thực sự là đang rất chán đời và bí bách quá, cho nên dù biết trước là sẽ phải bán mạng, song Sơn vẫn đành phải cắn răng lao vào chỗ chết. Ngay từ lần đầu gặp gỡ thằng đại ca Hoan Cần và con oanh Ba Gai, vợ của nó, ngay khi thấy vợ chồng nhà này tỏ ra vồn vã và gần gũi quá mức với mình, Sơn Chập đã ngầm cảm thấy ngờ vực và thầm suy tính trong đầu là có lẽ vợ chồng nhà này đang định mưu mô dùng mình vào việc nguy hiểm rồi. Qua dò hỏi và nắm được thông tin là hai đứa này cũng chỉ mới giàu lên một cách bất thường trong một khoảng thời gian rất ngắn. Nên ngay sau lúc đó, Sơn Chập đã nghi ngờ là bọn này giàu lên nhờ buôn bán hàng trắng kiếm ăn được. Sơn Chập đã ngay lập tức có ý đề phòng vợ chồng thằng này rồi. Nên trong khi nói chuyện, Sơn cũng đã chơi bài ngửa và nói thẳng luôn là chỉ làm tuyến đơn thuần, va chạm ở đâu thì Sơn làm Sơn tự chịu ở đấy. Còn dứt khoát cậu ta sẽ không bao giờ dính vào cái món hàng trắng nguy hại kia. Nhưng cũng phải công nhận, hai vợ chồng Hoan Cần đúng là một cặp quái nhân dị dạng có một không hai. Thấy Sơn tỏ thái độ như thế, đều bảo là anh chị coi mày như em ruột, nên ai lại đăng tâm xui chú vào chỗ chết như thế. Chú cứ yên tâm, anh chị chỉ cho chú làm xe thôi, còn những việc khác nguy hiểm thì em sẽ không bao giờ phải dính đến. Vậy là sau khi thấy bọn nó hứa hẹn chắc chắn như đinh đóng cột như thế, thì Sơn Chập mới chịu đồng ý ở lại làm cho chúng. Nhưng cũng không thể nào ngờ được là sau đó hai vợ chồng nhà kia lại dùng mưu sâu kế hiểm để dần dần đưa Sơn Chập vào chồng. Thế nhưng cậu này thì lại quá ngu ngơ, hoàn toàn không hề hay biết dã tâm của bọn chúng. Có lần lúc Sơn mới về đầu quân được tầm hơn 1 tháng, nghe tin cô Quyền và mẹ nó bị ngã xe cần phải mổ gấp, oanh Ba Gai đã bàn với chồng, rồi chủ động ôm tiền và điều xe đi cùng Sơn Chập, lặn lội đi đến tận Việt Đức để lo cho vợ con Sơn. Lần đấy mọi chi phí mổ và nằm viện của hai mẹ con Ngân đều do một tay vợ chồng Hoan Cần kia chi trả. Sau đó một thời gian ngắn, khi biết bố đẻ của Sơn bị viêm gan và suy tim nên phải nằm viện, Hoan Cần đã trực tiếp sang thăm, cho tiền và mua thuốc quý để biếu. Vậy là trong suốt gần 1 năm trời đằng đẵng, Hoan Cần và vợ tỏ ra rất quan tâm, yêu thương, quý mến và đối xử với Sơn như là người ruột thịt. Vì vậy ban đầu tưởng là bọn nó sống ân tình với mình lắm, nên dần dà Sơn Chập chuyển sang nể phục và tuyệt đối tin tưởng, nguyện cắn răng làm lấy chết cho vợ chồng nó. Đợt đó khi Sơn Chập vẫn làm bảo kê cho nhà Hoan Cần, thì chỉ vì nghĩ là phải sống vì Hoan Cần mà Sơn đã va với rất nhiều anh em từ Quảng Ninh cho đến Nghệ An. Cũng có khi may mắn gặp phải anh em đã quen biết từ nhau trước thì cũng rất dễ nói chuyện, nhưng nhiều trận gặp phải đối thủ thì cũng phải đối đầu tóe lửa với nhau. Có lần va với anh em nhà Tuấn Ngọng ở Quảng Yên. Lần ấy do Sơn Chập chủ quan nên bị đối phương lùa vào ổ phục kích của bọn chúng. May mà nhờ mấy thằng đi cùng đều là những đứa tay dao búa xịn. Nhờ bọn này liều chết xông vào cứu Sơn Chập ra, nên cậu ta mới được toàn mạng mà quay trở về. Chỉ bị nằm viện mất có gần 1 tháng là bình phục, xong suýt tí nữa thì bị mù mất một mắt. Lúc đó Sơn cứ tưởng là chỉ bán mạng như thế để trả ơn cho vợ chồng nó như thế là xong, chứ nào có ngờ đến việc đoàn xe đã tạm ổn rồi thì Hoan Cần và vợ của nó mới lộ bộ mặt thật của nó ra. Hôm đó đúng vào ngày mà Sơn được ra viện, khi cậu này phải nằm dưỡng thương do va chạm với một nhóm bảo kê đoàn xe khác ở ngoài Quảng Yên,
thì tự dưng thấy thằng phụ trách đầu xe nhà Hoan Cần xuất hiện ở bệnh viện. Sau khi làm thủ tục thanh toán viện phí, thằng này chở Sơn đến một khu nghỉ dưỡng rất kín đáo ở gần Quất Lâm, bảo Sơn Chập vào đó để gặp vợ chồng đại ca. Lý do là hôm nay vợ chồng Hoan Cần tổ chức một buổi liên hoan nhỏ ở đây, để vừa là gặp riêng, vừa là để chúc mừng Sơn Chập được ra viện. Thế là theo lời nó, Sơn xuống xe lững thững đi vào, còn thằng kia thì cũng rổ ca biến mất luôn. Trong bữa ăn hôm đó, thấy vợ chồng nhà kia ngoài việc quan tâm hỏi han thương tích và hồi phục sức khỏe của mình ra sao, lại luôn mồm hứa hẹn là sau đợt này sẽ tạo điều kiện để cho cậu ta kiếm một số tiền lớn để làm vốn. Sơn Chập đã bắt đầu cảm thấy ngờ vực ý tốt của hai đứa chúng nó, nhưng vì chót nợ ân tình của hai vợ chồng nhà kia nên Sơn Chập cũng không dám tùy tiện chối từ một cách quá thẳng thừng, mà đành chỉ ậm ừ cho qua chuyện. Ăn xong đợi cho nhân viên dọn dẹp rồi mang trà nước ra đầy đủ và đâu đấy xong xuôi. Đợi cho nhân viên đi hết, Hoan Cần liền hất hàm ra hiệu cho vợ. Nhận được tín hiệu, Oanh Ba Gai liền lập tức mở túi, lấy ra một cọc tiền đô dày cộp để lên bàn, rồi lặng lẽ đi ra đứng ở cửa để canh chừng. Đợi cho Oanh Ba Gai khuất dạng hẳn một lúc lâu, Hoan Cần liền lập tức lật bài và chơi bài ngửa với Sơn. Nó lấy tay khẽ đập đập lên cọc tiền, hạ thấp giọng nói với Sơn: "Thật ra anh cũng phải nói thật với chú. Đợt vừa rồi để chú đi theo xe làm bảo kê chỉ là để thử thách chú thôi. Chứ với một tài năng và bản lĩnh như chú thì phải dùng để làm việc lớn. Đợt này anh có một vụ lớn, anh cần chú giúp anh. Nếu vụ này thành công thì ngoài tiền công ra thì tất cả số tiền này sẽ là của chú." Thấy đối phương đã lật bài, Sơn cũng đành phải chơi bài ngửa luôn. Vì nếu chịu để Hoan Cần sai khiến, chắc chắn chỉ có con đường, một là xanh cỏ, hai là đỏ ngực, hoặc là mỗi tháng về nhà 2 lần vào ngày tuần rằm và mùng 1 mà thôi. Đợi cho Hoan Cần nói xong, Sơn Chập cũng nheo mắt hỏi lại luôn: "Đã cùng là bụi đời với nhau, không cần vòng vo nhiều làm gì. Anh cần em làm gì thì cứ nói thẳng mẹ nó ra, để em còn tính toán. Chứ dính vào mấy vụ hàng cấm, dù có chết em cũng không làm đâu." Bị Sơn Chập tỏ rõ thái độ chống đối, Hoan Cần cũng không còn kiêng dè mà cũng lập tức ngửa bài luôn. Tên này khẽ nhếch mép cười khẩy, trầm giọng nói ra vẻ bề trên: "Hay, đúng là có bản lĩnh. Đã thế anh đây cũng nói thẳng. Vừa rồi anh chị chỉ vì một thằng đầu tên là ASI cùng đàn em cướp mất một xe hàng, đâu đó vào cỡ độ tầm trên dưới 100 bánh gì đó. Đại bản doanh của thằng này nằm ở sâu trong nội địa bên kia biên giới. Đợt này anh chị định cử em đi cùng với 4 thằng Nghệ An do Long Sứt cầm đầu, sang đó cướp lại số hàng trên. Em có đi được không thì bảo anh. Nhưng em cũng phải rất lưu ý là nếu như em không đi thì phải lập tức nghỉ việc và trả hết số tiền mà em nợ anh, luôn và ngay chứ không được chậm trễ đâu đấy." Biết trước là sẽ bị Hoan Cần trở mặt, song Sơn Chập không khỏi ngạc nhiên và ngỡ ngàng khi thấy tên này nói Sơn nợ tiền nó. Nên khi Hoan Cần vừa dứt lời, Sơn đã vội vàng đột lại ngay: "Đương nhiên là việc nếu em không đồng ý. Việc phải cắt đứt quan hệ giữa anh với em là điều bắt buộc phải làm và không thể thay đổi được rồi. Nhưng sao lại có việc nợ nần gì phải trả dính vào đây nữa? Anh nói thế em vẫn chưa hiểu. Anh phải giải thích rõ ngay việc này ra cho em. Không thì em nói thật là kể cả là anh, nếu như không đúng với em chắc chắn cũng không xong được với em đâu." Tuy bị Sơn Chập bật lại theo một kiểu thẳng căng và có phần sắc sược như thế, nhưng quả thật Hoan Cần thật xứng danh là một ông trùm rất có vai vế trong giới giang hồ. Tuy trong bụng chỉ có muốn bóp chết Sơn Chập ngay tại chỗ, nhưng ngoài mặt lại tỏ ra rất điềm đạm, coi như không có việc gì xảy ra. Hoan Cần cười khùng khục, xua tay vừa cười vừa nói với Sơn: "Lấy tổng số tiền lương chú làm cho anh 2 năm qua, sau khi đã trừ tiền chú đã ứng để tiêu pha và gửi về nhà, cộng với số tiền để chạy chữa cho ông già và vợ con của chú, thì còn thiếu tầm trên 2 cây một tí. Nhưng anh chỉ làm tròn là 2 cây. Bây giờ anh gia hạn cho chú trong 3 ngày phải trả anh 2 cây đó, rồi đường ai nấy đi.
còn không thì phải làm việc để trả cho anh. Anh em mình nói ít hiểu nhiều. Thế nhá, cứ thế mà làm cho anh. Biết gặp phải một kẻ thâm độc và tráo trở, sẵn sàng qua sông đấm bùi vào sóng. Mà lúc đấy thì Sơn Chập lại một xu dính túi cũng chẳng còn, huống chi nữa đây còn là 2 cây vàng. Nên nói thật là khi đó Sơn Chập cũng đã định liều lĩnh gật đầu, đồng ý để cho Hoan Cần sai khiến cho xong. Thế nhưng ngay sau đó cậu này liền nghĩ lại, thấy là không thể vì món nợ còn con ấy mà đánh mất mình, không thể vì tí lợi ích nhỏ nhoi mà chấp nhận giúp tên trùm Mai Thúy kia gieo rắc cái chết cho người vô tội. Thế là Sơn liền khẳng khái đồng ý là trong 3 ngày sẽ lo tiền để trả cho hắn, rồi lập tức bỏ ra ngoài, bắt xe về quê để lo tiền. Về đến nhà, Sơn Chập lập tức đi ra đến chỗ bạn bè và những người thân để hỏi vay. Nhưng đợt đấy, quê Sơn Chập dân tình còn nghèo khổ lắm, nên không có ai giúp được cậu ta một số tiền lớn như thế. Lăn lóc xoay sở đi hỏi vay khắp cả 4 phía xung quanh. Mất toi cả 2 ngày mà vẫn không tài nào lo đủ được. Nên đến ngày hẹn trả nợ cuối cùng, Sơn đành phải về nhà, quỳ xuống nhận lỗi và nói thật tất cả mọi việc cho bố mẹ nghe. Biết con mình ngu dốt, bị người ta lừa thế đẩy vào chỗ chết, bố mẹ Sơn Chập bị sốc lắm, chỉ thiếu một chút nữa là ngất cả đôi luôn. Nhưng một mặt thì vì thương con, một mặt nữa là vì qua lời kể của Sơn, bố mẹ cậu ta hiểu Sơn là một đứa chưa mất đi hết lương tri và đạo đức. Vì vậy cho nên sau đó tuy vẫn chửi mắng trong một trận tơi bời, song ông bà cũng nghiến răng đi vay mượn và bán đi rất nhiều thứ có giá trị, gom đủ 2 cây vàng để Sơn Chập đem đến trả nợ cho Hoan Cần. Vậy là vì tình thế ép buộc, Sơn đã làm trái với lời thề, không nhờ vả bố mẹ lúc rời nhà ngày đi lấy vợ, nên luôn cảm thấy nhục nhã không tài nào tả được. Nhưng cũng rất may là lần đó Sơn đã không nghe theo lời xúi bẩy của Hoan Cần. Chỉ vì một thời gian ngắn sau đó, Sơn đã nghe được tin là lần đó, khi đi thực hiện phi vụ đấy cho Hoan Cần, thì cả Long Sứt và mấy đứa em của nó đều không toàn mạng trở về. Nghe đâu bị bọn ASI kia nắm được thông tin từ trước, đã tổ chức phục kích đợi sẵn, nên cả 4 đứa bọn Long Sứt bị sa vào bẫy. Tất cả đều bị bỏ xác trong rừng ở bên kia biên giới. Còn sau đó thì vì vụ cướp hàng đó vỡ lở, nên công an theo dấu lần ra đường dây Mai Thúy của Hoan Cần và Oanh Ba Gai, nên 2 vợ chồng nhà này đều bị dính án tử. Thế là xong đời 2 kẻ ác nhân quái thai dị dạng ấy. Còn về phần Sơn Chập thì sau khi trả nợ cho Hoan Cần xong, cậu em này cũng bỏ về quê và ở lại hẳn luôn, không đi đâu nữa. Thế là dù đã ra ngoài lăn lộn bươn trải các kiểu con đà điểu, nhưng đến cuối cùng thì không còn đường lui. Sơn Chập vẫn phải quay về cái máng lợn cũ của mình. Về quê rồi, vì xấu hổ không dám nhìn mặt bố mẹ, Sơn Chập lọ mọ tìm ra khu bãi cát, thuê lại nhà của một người dân ở đấy, rồi quay trở lại với cái cảnh một mình vò võ giữa 4 bức tường lạnh lẽo ở đấy. Kể tới đây, Sơn ngừng lại, len lén giả bộ nhìn ra ngoài cửa để che đi 2 giọt nước mắt to đang lăn rải trên 2 gò má. Thấy nó như thế, tôi biết rằng Sơn đang buồn và rất ân hận, chỉ vì sự ngông cuồng của tuổi trẻ cộng với sự ngu dại ấu trĩ của bản thân, nên đã vô tình làm hại đến những người thân của mình. Mà không chỉ có Sơn cảm thấy như vậy, chính trong lúc này đây tôi cũng cảm thấy buồn và ân hận như nó. Bởi vì trong thời gian lăn lộn trong giới bụi đời, cũng đã không ít lần tôi bị rơi vào hoàn cảnh oái oăm như của cậu ta. Một cảm xúc kỳ lạ chợt dâng lên. Tôi thấy vừa thương vừa giận bản thân, cũng như cậu em đang ngồi bên cạnh. Sống mũi tôi bỗng cảm thấy cay cay, rồi nước mắt cứ trực trở ra. Hít một hơi thật dài để lấy lại bình tĩnh, ngăn những dòng cảm xúc đang trào dâng trong lòng. Tôi nhoài sang vỗ vai an ủi Sơn, để kéo cậu ta ra khỏi đoạn ký ức buồn vừa rồi. Tôi nói: Sơn này, thôi đừng buồn nữa. Dù thế nào thì mọi việc cũng đã qua từ lâu rồi. Mà chuyện này dứt khoát rời bỏ được Hoan Cần, anh ủng hộ mày. Mày làm thế là rất phải, rất có bản lĩnh đấy. Mà thật ra thì giang hồ nó phải thế, phải dám làm dám chịu, và phải biết nặng nhẹ. Ở đời có rất nhiều thứ
phải dám làm mới được. Nhưng vẫn có một thứ tuyệt đối không dây vào, đó là Mai Thúy. Vì nó có thể giết nhiều người cùng một lúc. Đã có bao nhiêu gia đình tan nát đau khổ vì có người dính vào Mai Thúy. Nên cho dù em đã phải làm trái với lời thề của mình, nhưng không việc gì phải ân hận cả. Vì nhờ thế đã có thể cứu được mình và cứu được rất nhiều người như mình. Nghe anh, không có gì mà phải ân hận cả. Nói tới đây tôi tạm dừng lời, kín đáo quay sang nhìn để dò xét thái độ của Sơn Chập. Thấy cô em có vẻ đã bình tâm trở lại và vui lên rất nhiều. Tôi liền đế thêm: vui lên đi em, anh em mình phải sống để cho đời nó chán mình, chứ không được chán đời em ạ. Thế sau khi về quê, mày với cái Ngân quay lại luôn hả? Kể tiếp xem nào. Sơn ghé gật đầu, nhưng không kể ngay, mà lại với tay lấy một chai la vi ở khóc cửa, mở nắp, ngửa cổ tu một hơi dài, rồi vặn nắp cất vào chỗ cũ. Chợt Sơn nhíu mày ra chiều suy nghĩ, rồi lại như vừa nghĩ ra một cái gì đó rất hay ho. Sơn cười và quay qua đập vai hỏi tôi: à, nãy giờ anh em mình mãi nói chuyện miên man nên em quên bẵng đi chưa kịp hỏi anh. Thế đại ca có còn nhớ thằng Mạnh Hói không? Cái thằng Nam Định chung quẫy với hai anh em mình ở núi Dầu ấy. Nghe nó hỏi thế, tôi ngạc nhiên hỏi lại: sao tự nhiên đang nói chuyện về của mày, mày lại lôi thằng Mạnh Hói vào đây làm gì? Không lẽ lúc mày với cái Ngân lục đục, nó lại quyến rũ hay thòng lòng gì với con Ngân vợ mày hay sao? Còn bà nó chứ. Nếu thế thì cái thằng Hói ấy mất nết thật đấy. Để nào tao mà chẳng may gặp được nó, kiểu gì tao cũng táng cho nó vài cái vào mặt khốn nạn của nó, cho bỏ ghét. Thật là tức chết đi được. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 2 của truyện ngắn Trở về từ lầm lỗi của tác giả Đức Bình. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần tiếp theo của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.